Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Người đại diện của Trương Tân Thành rất cao giá, luôn đưa ra rất nhiều yêu cầu với đối tác. Gần đây người đại diện này còn khiến Trương Tân Thành mất một kịch bản, hiện tại rất nhiều show không dám mời Trương Tân Thành nữa. Lương Khiết rất coi trọng bộ phim hợp tác cùng Trương Tân Thành, cô ấy không chỉ bỏ thêm tâm sức vào tạo hình nhân vật mà mỗi ngày đều luyện tập kịch bản. Ngược lại thái độ của Trương Tân Thành rất ung dung, cậu ấy nhận bộ này vì trả nợ ân tình, phim cũng là phim nữ chủ cho nên không quá để tâm. Công ty quản lý của Trương Tân Thành hiện có những nhân viên giỏi sẽ được cử đến đoàn đội của anh ấy, dù sao thì anh ấy là cây hái ra tiền, chỉ dựa vào anh ấy để nuôi tất mọi người trong công ty. Trương Tân Thành gần đây đã được hỏi trong một cuộc phỏng vấn rằng anh ấy muốn trải nghiệm điều gì nhất khi trở thành một cô gái. Trương Tân Thành trả lời muốn trải qua những gì đau đớn nhất của phụ nữ bao gồm cả lúc đến tháng, sinh con, cho con bú. Anh ấy thực sự rất đồng cảm với phụ nữ. Vân Thượng Chi Nhật đã xác định nam chính là Lý Dịch Phong, sắp khai máy, bộ phim mới đang phát sóng đã giúp Lý Dịch Phong kéo về không ít hảo cảm. Người trong giới cũng công nhận cố gắng của cậu ấy trong bộ này, bộ phim Người thổi kèn vào chỗ, sắp tới dự định phát sóng trên đài Giang Tô. Bên CCTV cũng có ý định muốn chiếu nhưng ra giá khá thấp nên phía sản xuất không thể đồng ý được. Xuân Vãn có tiếp xúc với Lý Dịch Phong nhưng tạm chưa chốt. Lý Dịch Phong và Kim Thần không yêu nhau, ảnh phóng viên chụp được bữa liên hoan của đoàn phim sau hôm họp báo tuyên truyền, với Kim Thần thật sự rất hút người khác giới. Có nhiều sao nam công khai tán tỉnh với những người không thích cô ấy sau lưng hay mắng cô ấy là trà xanh, mặc dù Lý Dịch Phong vẫn đang độc thân. Nhưng trong giới có rất nhiều sao nữ thích anh ấy, EQ của anh ấy cao, rất biết quan tâm tâm tình của người đối diện. Bộ phim của Lý Dịch Phong chiếu trên CCTV có thành tích rất khả quan, CCTV cũng rất hài lòng, trước đây diễn xuất của Lý Dịch Phong vẫn luôn bị nghi ngờ. Thông qua bộ phim này mọi người cũng đánh giá anh ấy bằng cặp mắt khác, rating của Bí ẩn mà vĩ đại, một đường đi lên, rating real time cũng phá 2.3. Độ thảo luận về Lý Dịch Phong cũng luôn rất cao không có dấu hiệu hạ, CCTV rất hài lòng với rating lần này, còn lập topic vì bộ phim này, coi như tác phẩm tân chủ lưu mà tuyên truyền. Thành tích lần này của Lý Dịch Phong rất đẹp, rất có ích cho tương lai phát triển của anh ấy, trước đây anh ấy bị chế nhạo không có kỹ năng diễn xuất. Bây giờ nhờ bộ phim này mà cái nhìn của dư luận cũng cải thiện rất nhiều, Lý Dịch Phong sẽ tham gia vai khách mời trong Thành phố Lý Tưởng. Lý Dịch Phong sẽ tham gia diễn xuất Vây Khốn Trường Xuân, anh lấy được rất nhiều tài nguyên dòng chính. Sau khi Trương Vũ tạm rời vị trí tại Vogue có lẽ sẽ qua LV nhận chức mới, nghe được tin đồn này rất nhiều nghệ sĩ lại chạy đến lấy lòng Trương Vũ. Địch Lệ Nhiệt Ba vẫn luôn duy trì quan hệ với Trương Vũ, sắp tới rất có thể sẽ được LV thăng cấp, đoàn đội cô ấy đã chuẩn bị bản thảo giải đường rồi. Lưu Lạc Địa Cầu 2 tổ chức họp báo, hồ sơ tạm định năm 2023, đạo diễn là Quách Phàm, được chú ý nhất vẫn là đội hình diễn viên chính. Rất nhiều người hy vọng vẫn giữ nguyên đội ngũ ban đầu, tuy nhiên chuyện cá nhân của Khuất Sở Tiêu đem đến những ảnh hưởng tiêu cực không nhỏ. Khuất Sở Tiêu còn đắc tội với người ta, tài nguyên đều không có, bản thân lại không có khả năng cân phòng vé, nếu bị đổi vai cũng không có gì lạ. Cư dân mạng có người loan tin, dàn diễn viên chính của Lưu Lạc Địa Cầu 2 là Ngô Kinh, Địch Lệ Nhiệt Ba, Khuất Sở Tiêu. Nhiệt Ba là tương đối bất ngờ. Mấy năm nay cô ấy vẫn chưa đặt trọng tâm lên màn ảnh rộng. Bây giờ nếu được đóng phần 2 trong một bộ phim bạo sẵn thì cũng có nghĩa cô ấy đã có cơ hội truyền hình lên màn ảnh rộng. Địch Lệ Nhiệt Ba mặt ngày một cứng, hiện tại video của cô ấy đều cần chỉnh sửa kỹ lưỡng. Gần đây cô ấy còn đang hỏi thăm về vài bác sĩ đáng tin cậy để chữa trị. Em là niềm kiêu hãnh của anh của Dương Dương và Địch Lệ Nhiệt Ba tháng sau sẽ tuyên truyền. Hai người sẽ hợp thể để tuyên truyền. Gần đây Địch Lệ Nhiệt Ba bị không ít người phát bản thảo cô chỉnh dung. Hành trình quá nhiều, đương nhiên thỉnh thoảng trạng thái không tốt cũng rất bình thường. Ngự Giao Ký sẽ bình phiên cho nam nữ diễn viên chính. Nhưng tên của Địch Lệ Nhiệt Ba xếp trước Nhậm Gia Luân cũng rất bình thường. Bộ phim đã mời cố vấn tạo hình của Yêu Miêu Chuyện tháng 1 năm sau sẽ bấm máy. Địch Lệ Nhiệt Ba còn một kịch bản phim lễ vật dâng tặng nhưng thời gian không quá gấp, có lẽ sau khi quay xong Ngự Giao Ký mới quay tới phim này. Phim truyền hình Trường Tương Tư. Trúc Tự Đan, sau khi Địch Lệ Nhiệt Ba không ký tiếp hợp đồng thì Gia Hành bắt đầu để Trúc Tự Đan tiếp nhận tài nguyên của Nhiệt Ba. Tận lực nâng cho gần bằng tiểu hoa đang hồng nhà Gia Hành là Dương Mịch. Vào ngày 7 tháng 12 vừa qua, Fandometric, hệ thống tổng hợp số liệu về những chủ đề được nhắc đến nhiều nhất trên Tumblr, công bố loạt bảng xếp hạng tổng hợp của năm 2020, trong đó, bộ phim cổ trang Ăn Khách Trần Tình Lệnh lại tiếp tục lọt vào bảng xếp hạng phim chuyển thể hàng đầu 2020 với vị trí thứ 9. Thứ hạng này của bộ phim tăng 27 lần so với năm ngoái ở vị trí 36, không dừng lại ở đó.
Hai diễn viên chính của bộ phim là Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến cũng có mặt trong bảng xếp hạng nam diễn viên hàng đầu năm 2020, cụ thể, Vương Nhất Bác đứng ở vị trí 19, còn Tiêu Chiến đứng hạng 22. Trước thông tin này, khán giả và người hâm mộ chúc mừng cho đoàn làm phim và hai diễn viên Tiêu Chiến, Vương Nhất Bác. Thành tích này rất ấn tượng và gây bất ngờ cho cộng đồng mạng, theo như số liệu thống kê của Yahoo. Lượng người sử dụng Tumblr hàng tháng lên tới khoảng 300 triệu với 555 triệu lượt truy cập thường kỳ. Ngoài ra, Tumblr cũng thể hiện được sức hút với giới trẻ khi có tới 50% người sử dụng nằm trong độ tuổi dưới 25. Không chỉ vậy, đây cùng là nền tảng xếp thứ 28 thế giới trong danh sách những website có lượt truy cập lớn nhất trên thế giới. Tumblr vốn được biết đến là sân chơi của fanart, fanfic và các nội dung LGBT. Chính vì vậy, một bộ phim đam mỹ như Trần Tình Lệnh rất được người dùng của Tumblr ưa chuộng. Tuy nhiên, phần lớn fan Trung Quốc không được tiếp cận với Tumblr, nhưng Trần Tình Lệnh nói chung và Tiêu Chiến Vương Nhất Bác nói riêng vẫn xếp hạng khá cao, chứng minh phim và cặp đôi diễn viên có rất đông fan quốc tế.